các bạn đang xem trên tay tôi đó là bơm dầu bơm nhớt của dòng xe Mitsubishi. Đây là bơm dầu bơm nhớt của dòng xe Mitsubishi Zinger. Đây là bơm dầu bơm nhớt. Thì trong quá trình mà chúng ta lưu thông trên đường một thời gian thì nó bị hỏng cái bơm nhớt động cơ này, để nó làm mát trong động cơ. Thì lúc đó bắt buộc các bạn phải thay thế. Đấy, đây là bơm dầu bao gồm có cả phớt này, hai phớt của hai phớt đối trọng. Đấy. Thì trong quá trình mà chúng ta lưu thông một thời gian trên đường thì nó bị hỏng, dẫn đến bắt buộc chúng ta phải thay thế từ chủ cửa hàng Việt chuyên nhập khẩu và phân phối từ từng dòng xe Mitsubishi Zinger chính hãng tại thị trường Việt Nam với giá thành cạnh tranh tốt hơn nhất. Thì sản phẩm được chúng tôi nhập khẩu từ Nhật Bản về và phân phối tại thị trường Việt Nam với giá thành cực kỳ cạnh tranh nên bơm dầu bơm nhất của dòng xe Mitsubishi Zinger. Thì các bạn mà có nhu cầu thay thế phụ tùng dòng xe Mitsubishi Zinger thì vui lòng liên hệ phụ tùng An Việt. Thì chúng tôi chuyên cung cấp đầy đủ phụ tùng dòng xe Mitsubishi Zinger chính hãng tại thị trường Việt Nam với giá thành cực kỳ cạnh tranh nên bơm dầu bơm nhất. Anh em mà nhu cầu thay thế